Chào các bạn, chào mừng các bạn đến kênh Slam Channel. Bắt đầu từ hôm nay mình sẽ đổi kênh này nha. Đổi tên của cái kênh này nha. Và hôm nay mình cũng sẽ có một người đồng hành, đó chính là chị của mình nha. Hi, chào mừng các bạn. Chào các bạn, mình là chị của kênh Slam Channel. Và mình cũng có một cái kênh tên là Amy Channel nha. Mình có cái kênh đó, các bạn nhớ qua ủng hộ mình. Và mình có bán slime nữa nha các bạn. Mình bán slime và rất là nhiều luôn. Thì các bạn qua đó nha, qua đó để tham khảo. Nhưng mà các bạn hãy nhớ đăng ký kênh của mình luôn nha. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ qua cái slime đầu tiên thôi. Nhưng mà cái slime đầu tiên có hai loại slime của hôm nay. Cái slime đầu tiên á là slime cánh đồng thiên nhiên nha các bạn. Đây là cái slime của Amy. Còn cái slime của kênh Slam Channel thì là một cái slime khác. Bây giờ Amy sẽ nói về cái slime này của Amy nha. Lấy ra luôn. Cái slime này có một ít tuyết nhân tạo, nhưng mà không phải là tuyết nhân tạo kiểu kia, mà tuyết nhân tạo này là tuyết nhân tạo làm từ tả em bé đó các bạn. Những video nào rảnh thì kênh Slam Channel sẽ cho hướng dẫn các bạn làm tuyết nhân tạo từ tả em bé nha. Cái này thì bạn nào biết rồi thì thôi, còn bạn nào chưa biết thì cái kênh này sẽ chỉ. Các bạn cũng qua kênh mình để tham khảo nha. Ok, cái slime này là có một ít tuyết nhân tạo làm từ tả em bé và rất là đã luôn, rất là licky nha các bạn. Và chúng ta sẽ qua cái slime thứ hai của bạn, Slam Channel nha. Đây các bạn, đây là slime câu giấc mơ bong bóng. Nó một cái tên rất là hay, nhưng mà do là bạn Slam bận cho nên là nhờ Amy làm dùm cái video này luôn. Thì các bạn mong các bạn hãy thông cảm cho bạn Slam Channel nha. Và cái slime này là một slime có tên là giấc mơ bong bóng, cực kỳ licky luôn nha các bạn. Đây nha các bạn, đây là slime giấc mơ bong bóng, rất là licky và đã. Các bạn nhớ qua kênh của mình, kênh của Amy để mua slime nha. Rất là rẻ luôn, có rất là nhiều loại slime. Và từng video thì có lâu Amy có thêm một loại slime mới nữa, nên các bạn hãy xem video của Amy và nhớ bấm cái subscribe và đăng ký á, like cho Amy và chia sẻ với bạn bè. Và bây giờ sẽ lấy hai cái slime ra nha. Và đây là hai cái slime nè. Khoan, đây các bạn. Rất là dẻo luôn nha. Bạn thích cái loại slime nào? Cái này làm bạn Slam nhờ mình làm luôn, nhờ Amy làm luôn dùm cái video này, bởi vì bạn nó đang bận việc. Các bạn thích loại slime nào? Cái màu cánh đồng thiên nhiên hay là giấc mơ bong bóng thì các bạn hãy comment bên dưới nha. Và video của Slam Channel cũng đến đây là kết thúc rồi. Nếu như các bạn thích video này hãy bấm cho Slam một cái like, đừng quên chia sẻ với bạn bè và hãy nhấn nút subscribe để kênh Slam Channel ra nhiều video hay hơn nha. Và
bạn Slam Slam Channel bạn bận rồi, các bạn cũng đừng quên qua kênh mình để tham khảo nha. Bye bye.